Cảnh Điềm phủ nhận tin đồn về mối quan hệ với Phùng Thiệu Phong đã vô tình phơi bày sự trong trắng của cô. Câu nói giả dối đơn giản của Cảnh Điềm ngay lập tức đập tan tin đồn về cô và Phùng Thiệu Phong, kéo theo nhiều năm tranh cãi về mối quan hệ. Từ Nghê Ni đến Triệu Lệ Dĩnh, danh sách tin đồn tình ái của nam diễn viên thế hệ thứ hai giàu có này trải dài gần một nửa làng giải trí, và giờ đây ngay cả lời phủ nhận thẳng thừng của anh cũng trở thành chủ đề nóng trên mạng. Phùng Thiệu Phong, vốn nổi tiếng kín tiếng, gần đây đã trở thành chủ đề nóng hổi do những tin đồn về mối quan hệ của anh với Cảnh Điềm. Trong khi cư dân mạng đang xôn xao về cặp đôi tưởng chừng như không liên quan này, Cảnh Điềm đã lên tiếng phủ nhận thẳng thừng. Chỉ trong vài dòng, cô đã nhanh chóng làm rõ tin đồn và đập tan nỗ lực giữ gìn hình ảnh tử tế cuối cùng của Phùng Thiệu Phong, một lần nữa khơi lại những tranh cãi về mối quan hệ trong quá khứ của anh. Vòng xoáy bê bối bắt đầu với một thông tin rò rỉ gần đây cho rằng Phùng Thiệu Phong và Cảnh Điềm không chỉ hẹn hò mà thậm chí còn kết hôn. Tin tức này đã gây chấn động mạng internet. Suy cho cùng, hai người trước đây hiếm khi tương tác với nhau, dù là hợp tác trong dự án hay riêng tư. Tin đồn này khiến cư dân mạng hoang mang, nhưng trước khi mọi người kịp hiểu ra, Cảnh Điềm đã đăng một bài phủ nhận trên Weibo vào ngày 4 tháng 9. Bài đăng bắt đầu bằng một chữ giả, theo sau là 3 dấu chấm than, thể hiện lập trường rõ ràng. Sau đó, cô thẳng thừng nhấn mạnh việc mình độc thân, lời lẽ thể hiện sự xa cách, sợ hãi bị ràng buộc bởi bất cứ điều gì, không chừa chỗ cho những tin đồn. Lời phản bác của Cảnh Điềm ngay lập tức khiến cả thế giới xôn xao. Một số người cho rằng, dù hai người đã từng tương tác gián tiếp thì tuyên bố như vậy là quá thiếu tôn trọng. Tuy nhiên, nhiều người đứng về phía Cảnh Điềm, tin rằng cô đã làm tốt. Xét cho cùng, danh tiếng của Phùng Thiệu Phong trong giới giải trí đã được biết đến rộng rãi. Từ những mối quan hệ ban đầu với Nghê Ni cho đến những mối quan hệ sau này với Triệu Lệ Dĩnh, lịch sử tình cảm của anh luôn đầy rẫy tranh cãi, và việc tránh xa ánh đèn sân khấu là một bước đi khôn ngoan. Phùng Thiệu Phong, tuy không nổi bật về ngoại hình nhưng lại là một đại gia thế hệ thứ hai đích thực. Xuất thân từ một gia đình giàu có, các mối quan hệ của anh dường như chưa bao giờ thiếu sự chú ý. Những tin đồn và mối quan hệ trong quá khứ của anh cộng lại có thể lấp đầy gần một nửa ngành giải trí, và Cảnh Điềm chỉ là nữ diễn viên mới nhất vướng vào những tin đồn như vậy. Với sự phủ nhận của Cảnh Điềm, những tin đồn tạm thời lắng xuống, nhưng những cuộc thảo luận trực tuyến về Phùng Thiệu Phong lại trở nên sôi nổi, đặc biệt là về quá khứ của anh với vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh, vốn đã được khơi lại. Khi Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với Phùng Thiệu Phong, nhiều người cho rằng cô đang hạ thấp giá trị của mình. Triệu Lệ Dĩnh sở hữu cả nhan sắc lẫn khả năng diễn xuất, tính cách chăm chỉ và lượng người hâm mộ hùng hậu. Ngay cả những người không hài lòng với Phùng Thiệu Phong cũng bày tỏ sự ủng hộ dành cho thần tượng của mình. Sau khi kết hôn, họ có một con trai và được kỳ vọng sẽ sống hạnh phúc như một gia đình 3 người, nhưng bất ngờ thay, cuối cùng họ lại ly hôn. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong đã trở thành mục tiêu của vô số lời chỉ trích. Một số người chỉ trích anh thậm chí còn không tổ chức đám cưới chính thức cho Triệu Lệ Dĩnh và tỏ ra thiếu trách nhiệm. Những người khác lại cáo buộc anh liên tục vướng vào bê bối hậu hôn nhân và thiếu sự gắn kết trong gia đình. Nhiều cư dân mạng cho rằng Triệu Lệ Dĩnh đã bị đối xử bất công trong cuộc hôn nhân của họ. Càng khiến cư dân mạng phẫn nộ hơn khi Phùng Thiệu Phong vừa bị phát hiện hẹn hò với một người nổi tiếng trên mạng trước khi xuất hiện tin đồn gần đây với Cảnh Điềm. Những tin đồn liên tục này, dù có thể vô căn cứ, chắc chắn cũng dấy lên nghi vấn về sự thiếu tự tin của anh. Tuy nhiên, giữa những tranh cãi, Phùng Thiệu Phong không phải là không có cơ sở. Một số người trong ngành từ lâu đã khẳng định anh là người đáng bị chia tay nhất. Sau khi ly hôn Triệu Lệ Dĩnh, hai người vẫn duy trì mối quan hệ tốt đẹp và cùng nhau chăm sóc con cái, thậm chí còn có những bức ảnh họ cùng nhau đưa con đến bệnh viện, dường như rất ăn ý trong công việc. Cả nhóm trở nên phấn khích, và chỉ trong vòng 2 giây, ai đó đã gửi ảnh chụp màn hình từ một tài khoản tiếp thị, một bức ảnh ID có nền đỏ với đầu của hai người áp vào nhau và mỉm cười như thể họ là những nụ cười giả tạo tại gala Tết Nguyên đán. Điều này có đúng không? Đây là lời mở đầu, không ai tin cả, nhưng ai cũng muốn xem kết quả sẽ ra sao. Sau khi tìm hiểu xung quanh, tôi phát hiện ra lần cuối hai người họ xuất hiện cùng nhau là trong cảnh quay hậu trường của bộ phim Burning Wing năm ngoái. Cảnh Thiên giơ cao tách trà sữa, lắc lắc về phía Phùng Thiệu Phong, nếu anh uống thêm nữa, lên hình sẽ càng sưng hơn đấy. Phùng Thiệu Phong vừa chụp ảnh xong liền nhét ngay ống hút vào miệng rồi nhét lại trà sữa vào tay trợ lý, như thể sợ mình sẽ bị nóng. Có ngọt không? Các đồng nghiệp trên phim trường cho biết không khí trên phim trường chỉ toàn mùi cà phê đá Mỹ, và ngay cả việc hôn nhau trước ống kính của người khác cũng rất ngại ngùng. Hãy nhìn lại dòng thời gian một lần nữa, có tin đồn rằng cô đã bí mật bay đến Tam Á để ký hợp đồng trong tháng này, nhưng bài đăng mới nhất trên Weibo của Cảnh Điềm lại cho biết cô đang quay một bộ phim truyền hình mới ở Hoài Nhu, Bắc Kinh. Cô tan làm lúc 3 giờ sáng và quay trở lại khách sạn để xem 3 tập phim Chân Hoàn Truyện.
mà không hề tẩy trang. Trường hợp của Phùng Thiệu Phong còn đáng phẫn nộ hơn, anh bị paparazzi chụp ảnh đang tập luyện với huấn luyện viên ở Hoành Điếm. Mồ hôi túa ra như tấm rèm trên máy chạy bộ, paparazzi còn đăng tít, giảm 20 pound cho vai diễn mới. Làm sao anh có thời gian bay sang đó lấy giấy đăng ký kết hôn? Chiêu trò cũ là kết hôn bí mật được đổi mới hàng năm trong ngành giải trí trong nước. Lần trước là cảnh Bách Nhiên và Lưu Văn đi mua dép trong siêu thị, trước đó nữa là Chu Nhất Long bị chụp ảnh nắm tay một người phụ nữ bí ẩn trong gara. Cuối cùng, tất cả đều trở thành rò rỉ quảng cáo. Quy trình rất đơn giản, chụp ảnh màn hình M cộng một đoạn, tiết lộ nội bộ, đăng lên mục tìm kiếm phổ biến và lượng truy cập tăng lên, những người nổi tiếng lên tiếng, đừng gợi ý người độc thân, tài khoản tiếp thị xóa bài đăng và bỏ chạy, và vòng tiếp theo lại tiếp tục. Chúng ta hãy nói về Phùng Thiệu Phong, từ khi chính thức tuyên bố ly hôn, anh chỉ mở tài khoản Weibo 6 tháng một lần. Anh lười đến mức chẳng buồn chạy quảng cáo, ảnh đại diện vẫn là chú chó Shiba Inu ngày xưa. Người hâm mộ liên tục hô hào trong chủ đề siêu to khổng lồ, anh ơi, nhận vai đi, nhưng anh lại đi chơi ở trường quay với đạo diễn, còn nhóm bạn bè thì bận đọc kịch bản hoặc mua Lego cho con trai. Anh vẫn kiên định như một cán bộ già nghỉ hưu sớm. Khi nói đến cuộc hôn nhân chóng vánh của anh, người hâm mộ là những người đầu tiên bỏ theo dõi anh và nói rằng anh ấy thậm chí còn đóng cửa tư cách thành viên mua mang về. Ai mà tin được anh ấy lại có trái tim để yêu chứ? Video gần đây nhất của Cảnh Thiên xảy ra sự cố khiến mọi người trong nhóm lo lắng cho cô. Vào thời điểm Trương Kế Khoa xảy ra sự việc, nhãn hàng đã gỡ bỏ các tấm áp phích suốt đêm và bật đèn trong studio của cô cho đến tận bình minh. Ngày hôm sau, cô sải bước trên thảm đỏ, đeo đôi hoa tai lấp lánh nhất. Khi phóng viên hỏi, cô có thấy ổn không? Cô trả lời, phim truyền hình quan trọng hơn bất cứ điều gì khác, rồi cùng đoàn làm phim quay một bộ phim võ thuật trong 10 tháng. Sau đó, anh ấy tỏ ra căng thẳng rõ rệt. Khi được hỏi về tình yêu trong một cuộc phỏng vấn, anh ấy im lặng trong 3 giây, rồi lại cười khi được hỏi lại, nói rằng tôi sẽ chọn lọc kịch bản và những người tôi làm việc cùng hơn trong tương lai. Điều cô ấy sợ không phải là vụ bê bối, mà là việc lại bị kéo vào hố nợ đen của một người xa lạ. Sự chênh lệch tuổi tác cũng được cư dân mạng khai thác. Phùng Thiệu Phong 44 tuổi và Cảnh Điềm 36 tuổi, điều đó có nghĩa là có khoảng cách thế hệ là 8 năm giữa họ. Có người đã photoshop hai người họ vào một chương trình tạp kỹ dành cho cha mẹ và con cái, nói rằng, bố ơi, bạn gái mới của bố trạc tuổi con đấy. Phong cách thảm đỏ của Cảnh Thiên luôn giống như một nàng công chúa nhỏ, còn Phùng Thiệu Phong từng được chụp ảnh mặc áo khoác và quần thể thao để tham dự buổi họp phụ huynh của con trai vào năm ngoái. Phong cách vẽ không nằm trên cùng một lớp, điều này cũng khó chịu như khi PPT không được căn chỉnh. Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành vật tế thần vô hình. Bây giờ tin đồn về anh ấy và Cảnh Thiên đang lan truyền, và đột nhiên tất cả các bình luận đều nói, đừng lợi dụng chị Triệu. Có vẻ như Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành KPI tình cảm, bất kỳ ai muốn đến gần cô đều phải vượt qua rào cản này trước. Điều thực sự bác bỏ tin đồn chính là dòng thời gian. Từ ngày được gọi là giấy chứng nhận kết hôn, hồi tháng 3, Phùng Thiệu Phong đã ghi hình chương trình tạp kỹ liên tục 7 ngày. Trong các video quay cảnh làm việc do người hâm mộ tại hiện trường quay lại, tất cả ảnh trong album điện thoại di động của anh đều là ảnh chụp màn hình lời thoại, không hề có một chiếc váy cưới nào. Ngày Cảnh Điềm được chụp ảnh, cô ấy đội mũ đen, cúi đầu sải bước nhanh nhẹn ở sân bay. Khuôn mặt trần của cô ấy sưng húp dưới vành mũ, tay cầm hộp cơm trưa của đoàn làm phim. Cô dâu của ai lại ăn súp lơ trong hộp nhựa chứ? Chiêu trò cũ không còn hiệu quả nữa nên tài khoản tiếp thị đã thay đổi lời lẽ và nói rằng chỉ cần đăng ký trước, đám cưới sẽ được tổ chức vào năm sau. Ngôn từ Hoa Mỹ đã được nâng cấp, kẽ hở còn lớn hơn. Chứng minh thư của hai người không cùng thành phố, lại phải bay đi bay lại 3 lần mới lấy được giấy chứng nhận ở hai nơi khác nhau. Ngay cả việc quảng bá phim truyền hình cũng chưa xong, ai sẽ duyệt cho họ nghỉ phép? Ăn dưa nhiều như vậy rồi thì sự thật đâu còn quan trọng nữa. Quan trọng là lần sau nhìn thấy chữ gây sốc thì phải cẩn thận hơn. Nếu không có ảnh chụp chung, không có thông báo chính thức, không có nhẫn đôi thì cứ coi như quảng cáo thôi. Từ góc độ này, dù Phùng Thiệu Phong có thể không được coi là một người bạn trai tốt, nhưng anh chắc chắn là một người cha tốt. Tuy lời phủ nhận của Cảnh Điềm tạm thời giúp Phùng Thiệu Phong nguôi ngoai trước những tin đồn mới, nhưng nó cũng khiến những tranh cãi trong quá khứ của anh lại trở thành tâm điểm chú ý. Có lẽ, với Phùng Thiệu Phong, nếu muốn thực sự lấy lại danh tiếng, một cuộc chia tay đàng hoàng và trách nhiệm làm cha mẹ là chưa đủ. Ít xịt đan hơn và tập trung hơn mới là lối thoát thực sự.